Hey, how are you? Welcome back to my channel. Xin chào mừng tất cả các bạn đã đến với chuỗi series tiếp tục ở nhà đó mọi người. Và ngày hôm nay là mình sẽ làm một cái content. Quên nữa, Happy birthday to you, Happy birthday to... Tôi không có bị khùng đâu. Xin chúc mừng sinh nhật đến với NYC và Miss Thanh cùng với tất cả các bạn có ngày sinh là ngày 18 tháng 6. Xin chúc mừng mọi người sẽ có ngày sinh nhật vui vẻ, hạnh phúc, có nhiều sức khỏe và luôn gặp nhiều may mắn. NYC là gì thì mọi người tự Google ha. Để coi tập để làm gì ta. Thôi làm cái này đi. Tại vì là dạo này ở nhà rất là ở không, hay lên Instagram để mà làm những cái chuỗi Q&A tâm sự cùng Thúy Liễu rồi ABCD. Thì sẵn đây là có rất là nhiều câu hỏi và mọi người hỏi về Minh Tú, như về tình duyên, gia đạo, sự nghiệp, kinh tế, hậu vận, tương lai, bla bla bla. Thật ra là Minh Tú đọc được hết những cái câu hỏi đó, nhưng mà rất tiếc là không trả lời được hết cho tất cả mọi người, bởi vì là thời lượng trả lời trên Instagram nó rất là ngắn và quá nhiều câu hỏi, Minh Tú không có nhiều thời gian. Cho nên tập lần này Minh Tú sẽ trả lời chi tiết hơn, cũng như là trả lời nhiều câu hỏi mà các bạn thắc mắc về Minh Tú cũng như là về tình duyên, gia đạo, ABCD nha. Câu đầu tiên nha, câu đầu tiên đến từ bạn Khoa đi. Đó là ăn gì để cao như chị? Chị nghĩ là ăn coi nồi ngồi coi hướng đó em. Thật ra là đối với quan điểm của Minh Tú thì Minh Tú vẫn nghĩ rằng là cái chiều cao của mình nó vẫn phụ thuộc vào gen của gia đình mình. Ví dụ như là ba mẹ của Minh Tú thì chỉ cao khoảng tầm 1m6, 1m62 thôi. Nhưng mà ông nội của Minh Tú thì rất là cao tới 1m70 mấy, gần 1m8 lận. Thì là chắc là do cái gen của ông nội. Ngoài ra thì mình cần bổ sung nhiều, khi mà mình trong quá trình dậy thì mình nên bổ sung nhiều những cái thực phẩm có nhiều canxi, ví dụ như uống sữa nè, rồi ăn những cái hải sản nhiều để mà có nhiều canxi thì nó sẽ tốt cho xương, kèm theo tập thể dục điều độ. Thì Minh Tú nhớ là ngày xưa lúc mà Minh Tú khoảng 16-17 tuổi, cái lúc mà bắt đầu dậy thì là mẹ Minh Tú cho Minh Tú đi bơi rất là nhiều, và Minh Tú rất là thích ăn nghêu, cực kỳ thích ăn nghêu, hầu như là một tuần ăn 3-4 lần luôn á, và ăn cua nữa. Chắc là như vậy mà Minh Tú cao đó. Trân Nhi Thột hỏi là Tỏn có bồ chưa? Thật sự thì con trai của chị là rất là rào hoa, đẹp trai. Nhưng mà từ khi con bé 6 tháng tự nhiên con bé chị đưa con bé đi cái xong con bé ẻo luôn em. Tiếp theo là sắp tới đây chị có nhiều dự án làm mentor không ạ? Để em ngồi hóng vừa ôn thi vừa xem Thúy Liễu. Thì gần nhất có thể là chị chắc chắn là chị sẽ tham gia chương trình Miss Fitness Star Việt Nam, nhưng mà chưa biết chừng nào ghi hình, bởi vì tình hình dịch cũng đang rất là phức tạp, cho nên là chắc là dự án cũng đang dời lại. Câu hỏi tiếp theo, sao bình thường nhìn chị hài hài mà sau khi làm huấn luyện viên hay giám khảo trông chị dữ vậy? Thì con người mà em luôn sẽ có những cái cảm xúc rồi hỉ nộ ái ố khác nhau, và chị sẽ hiểu rõ được cái hoàn cảnh giống như là tính chất công việc của chị. Ví dụ ở trong đời sống hàng ngày thì chị sẽ rất là thoải mái, vui vẻ, còn khi mà đi đến công việc và tính chất công việc, hoàn cảnh công việc của buổi đó thì chị sẽ đặt vị trí của chị vào đúng với cái cương vị hiện tại mà khi mà chị tham gia cái chương trình đó. Cho nên là chị nghĩ là chị không có như em nghĩ đâu, mà tại vì cái cơ mặt của chị nó là như vậy rồi bé ơi. Cái cơ mặt của chị đẻ ra để bình thường là người ta đã không ưa rồi, huống chi mà vẽ make up đậm lên nữa thì nó chỉ đóng vai ác thôi chứ không đóng vai thiện được. Rồi câu tiếp theo là chị chỉ em các bước để có bồ đi chị. Trời ơi, tại sao phải là các bước để có bồ em? Quan trọng là em phải yêu bản thân của mình trước nè, chăm sóc bản thân của mình, giống như là chị chăm sóc da của chị, chăm sóc tóc của chị, chăm sóc cơ thể của chị, và quan trọng nhất vẫn là chăm sóc sức khỏe của chị. Còn chuyện có bồ duyên nó đến thì nó đến, còn nó chưa đến thì mình cứ đợi thôi em. Đợi không phải là ế mà mình đang đợi cái người tử tế. Thấy không? Thà là quen một hai người mà họ thực sự tôn trọng mình, còn mà quen quá nhiều người mà không có mối tình nào mà nó nặng lòng á. Có nghĩa là em quen nhiều người, em thấy không, chị quen rất là ít người, nhưng mà một khi chị chia tay người nào rồi là người đó phải khắc cốt ghi tâm, Sao em làm như vậy chứ? Oh shit. Khi nhắc về chị là phải nói được những cái điều họ trân trọng mình, chứ không phải là hồi đó tao quen nhỏ này hết. Trời ơi, ai nói không có nếp nhăn nè.
Cái mặt chị đâu phải là tượng sáp đâu mà không có nếp nhăn. Mấy em nói như vậy là bậy. Chỉ có là dạo gần đây chị chăm sóc da mặt của chị nhiều hơn, cho nên là da chị căng bóng hơn, da chị ăn uống điều độ hơn. Ví dụ như nè, tại sao khi mà hồi xưa chị cười mà chị mới cười chút xíu là nếp nhăn nó hiện lên, nhưng mà bây giờ chị phải cười thật là mạnh thì nếp nhăn nó mới hiện lên nè. Nó vẫn có nếp nhăn chứ sao mà không có. Con bé em nói vậy là sai nha, em chỉ là cải thiện được nếp nhăn. Ở đây nè, sẵn đây thì giới thiệu luôn. Đây là cái kem mắt mà chị đang sử dụng đến từ thương hiệu Claire. Đó, cái kem mắt này là xài rất là êm. Bởi vì sao? Nó thứ nhất là cái dạng gel này nè, khi mà thoa lên mắt của mình nó rất là ok. Nếu như mọi người có theo dõi social của Minh Tú thì Minh Tú cũng đã từng sử dụng nhiều sản phẩm đến từ thương hiệu này rồi. Tại sao mà Minh Tú thích cái thương hiệu này? Bởi vì đây là một cái thương hiệu thân thiện với môi trường. Như là kem mắt này thì được chiết xuất từ hoa hướng dương, rất là giàu vitamin A và E. Nó giúp dưỡng ẩm cho vùng da dưới mắt của chúng ta. Bởi vì là vùng da dưới mắt của chúng ta thường nó sẽ rất là mỏng, rất là dễ bị tác động bởi lực nè, bởi ánh nắng nè, và những cái tác hại đến từ môi trường nữa. Chúng ta sử dụng em nó sau bước rửa mặt bằng nước hoa hồng. Ngoài ra thì các bạn có thể sử dụng em này ở những cái vùng có những cái nếp nhăn khác, ví dụ như rãnh má nè, khóe miệng nè, hoặc là cổ nè. Cho nên là không chỉ dùng ở mắt không đâu, còn dùng ở những vùng khác nữa, rất là tiện lợi. Declares là một thương hiệu quá quen thuộc và uy tín đối với mọi người rồi đúng không? Với 4 loại peptide, caffeine giúp tăng cường sự chăm sóc cho làn da vùng quanh mắt, giảm sưng đỏ, cải thiện độ đàn hồi và hạn chế nếp nhăn, cùng với kết cấu dạng kem đặc nhưng mịn, dễ tán và thấm vào da rất là nhanh, giúp cho em kem mắt này của Declare luôn là best seller trong thị trường luôn đó nha. Câu hỏi tiếp theo. Ông bà xưa có câu á, thiên thời địa lợi nhân hòa. Cái thời điểm đó nó đang không phù hợp. Biết sao không? Tại lúc đó chị đang lưỡng lự giữa hai cái quân cờ đầu tiên là đi thi Hoa hậu Hoàng Vũ, quân cờ kia là chị phải đi qua Singapore để casting làm alumni mentor cho mùa sau. Thì lúc đó chị sẽ đưa ra cái nói về chơi cờ là chị tính dữ lắm bé, chị xếp cái dàn cờ ra chị tính coi chị đánh con nào. Thì cuối cùng chị thấy là cái con nào chị đánh nó chắc ăn và nó thu lại lợi nhuận thì chị đánh, em hiểu không? Chứ chị sẽ không có đi cái con mà nó quá nhiều rủi ro. Đó là tính của chị. Mà cuối cùng á là cuối cùng thì chị nghĩ đến thời điểm hiện tại thì chị cũng không biết nó đúng hay sai, nhưng mà chị chưa bao giờ hối tiếc về những điều chị đã làm cả. Bởi vì chị đi con đường này thì mới có Minh Tú hiện tại. Mà sẵn đây chia sẻ luôn cái casting mà của cái mùa Asian Next Top Model 6 á, nó rất là dài dòng. Bởi vì phải được duyệt qua rất là nhiều người và rất là nhiều bước. Phải cast đầu tiên là profile bằng văn bản trước, xong sau đó là sẽ qua Skype, có nghĩa là họp qua phỏng vấn qua Skype, xong sau đó được vô vòng trong nữa thì người ta mới book vé cho mình đi qua đó cast. Mà cast rất là nhiều người, tại vì thứ nhất là cast về tiếng Anh lúc đó của Minh Tú cũng chưa thật sự là tốt nữa, nó cũng ở dạng là ok, có thể nói và hiểu thôi. Ngoài ra thì còn phải truyền thành thực tế mà, cho nên là người ta sẽ xem cái cá tính của bạn rất là nhiều, câu chuyện của bạn rất là nhiều, rồi cách mà bạn truyền đạt như thế nào. Nói chung là nhiều người lắm, mà cái dòng cast đó rất là nhiều người cho ý kiến, từ nhà sản xuất, từ nhà tài trợ, từ biên tập AB. Nói chung là 9 người thì 10 ý mà mọi người. Cho nên là để mà tham gia được vào cái chương trình năm đó thì thật sự là Minh Tú cũng rất là cố gắng để mà trau dồi cũng như là vượt qua thử thách để mà được đồng hành cùng với Asian Next Top Model mùa thứ 6 đó. Hoa hậu cánh gà là gì hả em? Chị cũng đâu có biết đâu. À, muốn gọi chị là gì cũng được, cánh gà cũng được, nhưng mà thôi cánh gà chiên nước mắm ha, hay là cánh gà chiên bơ. Mà chị thích ăn mấy món đó. Mà thường ăn nhiều dầu mỡ sẽ rất là mập. Mà ngoài ra là khi mà mình ăn nhiều nó sẽ tiết ra một cái lượng dầu rất là nhiều trên mặt của chúng ta. Ví dụ như là những người có những cái lỗ nghiệp, lỗ chân lông to như chị. Có nhiều người có khắp mặt luôn, nhưng chị ít hơn, chỉ có ở lỗ mũi và dùng chữ T thôi. Sẵn đây thì chị sẽ giới thiệu cho em một loại nước hoa hồng, hay còn gọi là toner, đến từ thương hiệu Some By Me. Đó em, trong cái chai nước hoa hồng này nè, có những cái chất như AHA, BHA, PHA sẽ giúp em giải nghiệp, lấy hết những cái chất cặn bã, dầu nghiệp trong cái lỗ chân lông của em đó. Nói giỡn thôi, về đóng vai thánh thiện nè. Nhắc tới cái chai nước hoa hồng này đó mọi người, nó là một cái kỷ niệm về nhớ cái thời năm ngoái 2020 bị kẹt ở trên Bali đó, không có mỹ phẩm xài, cái vô tình là được giới thiệu mua cái chai nước hoa hồng này và xài tới bây giờ luôn, bởi vì rất là thích em nó. Đây được gọi là nước hoa hồng hóa học bởi vì được cấu tạo bởi những chất hóa học như AHA, BHA và PHA.
B. PHA. AHA là cấu tạo tan trong nước cho nên sẽ giúp làm sạch bề mặt da của chúng ta. BHA là tan trong dầu cho nên sẽ giúp thẩm sâu vào bên trong những cái lỗ chân lông của chúng ta và lấy sạch đi những cái dầu thừa và bụi bẩn. Thì công dụng của chai nước hoa hồng này là làm sạch da nè, ngăn ngừa mụn nè, kháng viêm, kháng khuẩn và giảm sưng đỏ, cung cấp nước cho da. Ngoài ra còn có làm dịu, cân bằng da và thanh lọc da nữa. Toner Sun by Me chứa các thành phần chủ yếu như AHA, BHA, PHA, niacinamide, tràm trà, hoa sen với các công dụng làm sạch, tẩy tế bào chết, làm thông thoáng lỗ chân lông, điều trị mụn, thanh lọc da, làm dịu và cân bằng da. Hơn hết là không chứa 20 thành phần độc hại nên an toàn cho làn da của bạn. Nhưng mà một lưu ý nhỏ nha, các bạn nào mà mới sử dụng thì chúng ta nên sử dụng với tần suất thấp. Ví dụ như là một tuần chúng ta nên xài 3 lần một tuần trước, bởi vì một cái bạn nào mà mới bắt đầu xài thì chúng ta nên cho làn da của chúng ta có thời gian để thích nghi với sản phẩm mới, rồi sau đó chúng ta sẽ tăng lên dần từ từ. Đó, vậy là xong nha. Theo khoa học của công minh tố chứng minh thì cái lượng dầu trên da mặt của chúng ta sẽ đi liền với cái nghiệp của chúng ta, cho nên chúng ta muốn bớt dầu thì chúng ta phải bớt nghiệp. Quên nữa, nếu mà chúng ta muốn bớt nếp nhăn thì chúng ta nên bớt sồn. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong chương trình Em Yêu Khoa học lần tiếp theo. Chị đã từng hối tiếc vì đã bỏ lỡ một ai đó chưa? Chị chưa có hối tiếc vì bỏ lỡ một ai hết. Nhưng mà chị sao ta? Chị có tiếc là chị với một người không thể cùng nhau đi tiếp. Không phải là bỏ nha, không phải là chia tay bởi vì là bị bỏ hay là mình bỏ người ta, chỉ là cả hai đồng ý chia tay bởi vì cả hai sẽ nhìn được ở cái phần tương lai á, nó không có đẹp. Có nghĩa là ở thời điểm hiện tại sẽ rất là yêu nhau, rất là phù hợp với nhau, rất là thương nhau, cái vibe và chill nó rất là ok. Nhưng mà khi mà để ở với nhau và trở thành một gia đình đó, thì cái đường tương lai đó giữa chị và cái người đó nó rất là mờ. Đường tương lai ở đây nó sẽ phụ thuộc rất là nhiều thứ, kinh tế hoặc là tính cách, hoặc là suy nghĩ, hoặc là tư duy, hoặc là gia đình, hoặc là văn hóa. Nó có rất là nhiều thứ. Cho nên là có cái là chị tiếc là chị với người đó có duyên mà không có nợ. Thật ra thì tiếp tục quen nhau cũng được, cưới nhau cũng được, nhưng chắc chắn sẽ ly dị. Cho nên là chị sẽ nghĩ là thôi. Cả không phải là một mình chị mà cả chị và cả cái người đó đều cảm thấy là hai người không phù hợp cho gia đình á, chứ còn phù hợp quen nhau thì rất là phù hợp. Cho nên là dạo này chị thích nghe bài gì á, cái bài của Tăng Phúc á, dạo này chị hay nghe tại vì thấy cái lời của bài đó nó rất là phù hợp với cái chuyện mà chị đã từng trải qua. Thà là mình kết thúc để mình có thể nhìn nhau ở tương lai đó. Trời, nhìn chị vậy chứ chị bánh bèo lắm á em. Chị từng trải nhiều lắm. Chỉ có điều á là tình duyên của chị á, chị giống như mèo giấu vậy thôi. Rất là nhiều người hỏi những cái câu là khi nào chị lấy chồng. Chị cũng không biết khi nào luôn á em. Đôi lúc chị cũng có hay đèo bồng nhưng mà chị cũng chưa biết là khi nào. Chị hơi kỹ. Tại vì không biết nữa. Tính tình của chị để mà làm bạn đã rất là khó rồi, huống chi mà để làm người yêu, và huống chi là để đi đến với nhau chuyện gia đình. Bởi vì chị theo chủ nghĩa là một khi mình đã quyết định lập gia đình với một người nào đó là sẽ hạn chế cái việc là ly dị. Tất nhiên cái việc đó mình sẽ không thể nào mà kiểm soát được, nhưng mà đối với chị, gia đình để thành một gia đình nó không chỉ ở cái vấn đề tình yêu không, mà nó còn phải có sự hy sinh. Chị chấp nhận sự trao dồi và yêu thương họ nữa. Cho nên nó là những cái nghĩa vụ rất là cao cả để mà mình quyết định là mình có bước một bước đến với thế giới hôn nhân hay không. Chị Tú, chị lấy anh Bui không? Anh Bui là anh Bụi hả? Anh Bụi hay là anh Bùi? Nó nói rồi, hôn nhân là duyên nợ. Có duyên mà chưa có nợ thì không thể nào ở bên nhau. Giống như là mình sẽ gặp nhau là cái duyên, và cái nợ mình trả cho họ, họ trả cho mình, đến một thời điểm nào đó nó hết. Tự nhiên nó sẽ hết bằng cách này hoặc cách khác. Cái mối quan hệ nó sẽ kết thúc và nó chuyển qua một cái mối quan hệ khác. Thì chị vẫn tin vào duyên nợ hoặc là duyên phận đó mọi người. Chị nghĩ như thế nào về việc yêu lại người yêu cũ thôi? Chị nghĩ nó bình thường á em. Tại vì thì nhiều khi cái lúc ở cái thời điểm đó mình chia tay họ bởi vì có nhiều thứ mà nó không phù hợp, nhưng khoảng bẵng đi một thời gian và mình gặp lại họ, và tất cả mọi thứ nó đúng người, đúng thời điểm và cảm xúc của mình, thì việc mình
bắt đầu lại với họ và mình yêu họ, nó là một điều rất là hiển nhiên và nó bình thường đối với chị. Chứ không phải là phải mặc cảm mình chia tay nó rồi, hoặc ngày xưa nó bỏ mình mà giờ mình quen nó. Không phải, đối với chị cảm thấy là thật sự bản thân mình với họ đủ tốt với mình đủ yêu họ, và tình cảm của hai người được gắn kết và nó phù hợp. Tại vì khác nha, khi em 19 tuổi cách em yêu khác, 23 tuổi yêu khác, 28 tuổi yêu khác và 30 tuổi yêu khác. Cho nên đó là chị nói đó, có một cái câu hỏi mà mọi người hay hỏi chị là người chưa trưởng thành và người trưởng thành thì yêu nhau như thế nào. Thật sự trải nghiệm qua rồi, năm nay chị cũng 30 rồi. Người chưa trưởng thành á là yêu không suy nghĩ, còn mà người trưởng thành rồi á suy nghĩ rồi mới yêu. Thực ra thì mỗi loại da sẽ có những cái thể trạng da khác nhau. Nếu mà da em thuộc thể trạng khô á, thì cái việc đầu tiên á là em phải uống thật là nhiều nước. Mỗi ngày phải uống trung bình từ 1,5 lít đến 2 lít nước, và ăn rất là nhiều rau và trái cây, bởi vì sẽ cung cấp rất là nhiều khoáng chất, chất xơ và vitamin cho cơ thể của chúng ta. Tại vì sao? Da và tóc là một trong những nơi sẽ biểu hiện được cái sức khỏe bên trong của chúng ta. Đối với chị thì 70 cho đến 80% để quyết định làn da đẹp hay không vẫn nằm ở vấn đề ăn, uống, ngủ, nghỉ và tập thể dục. Ngoài ra thì em nên cần tìm cho mình một cái bộ sản phẩm phù hợp với làn da. Có những người da khô nhưng mà nó thuộc dạng nhạy cảm, hoặc là những người da khô nhưng mà nó sẽ dễ thích nghi với nhiều cái sản phẩm khác nhau. Cho nên vấn đề phải tìm ra cái bộ sản phẩm đó. Đối với chị thì hiện tại chị đang sử dụng những cái dòng cung cấp ẩm rất là nhiều, bởi vì chị á, là thuộc type da hỗn hợp là một. Thứ hai là da chị là thường chị có cái mưu cầu là da tự nhiên, có nghĩa là chị không có cố tình làm nó trắng bóc hoặc là cố tình làm nó quá nâu thì là nâu. Chị sẽ để cái thể trạng da của chị nó khỏe và nó tự nhiên nhất đối với cái tông màu da của chị. Và chị những cái sản phẩm chị đang sử dụng sẽ thường là cung cấp ẩm nè, làm sáng da nè và ngăn ngừa lão hóa. Tại vì tới cái tuổi này rồi thì chúng ta nên bắt đầu ngăn ngừa đi mọi người, để mà khi chúng ta qua cái tuổi đó chúng ta sẽ không bị nhăn nheo. Đây chị chỉ cho, hiện tại là chị đang sử dụng em này là serum tinh chất dưỡng da đến từ nhà Skin 1004, được mang tên là Madagascar Centella. Madagascar đó là vùng Madagascar, còn Centella đó là chiết xuất từ rau má. Cho nên cái em này được chiết xuất từ rau má đến từ vùng Madagascar cùng với những cái thành phần khác. Em này thì rất là lành tính, cho nên là khi chúng ta xài chúng ta phải có một cái thời gian trải nghiệm thì chúng ta mới thấy được cái sự hiệu quả của em nó. Serum Madagascar Centella Hyalucia Blue Serum với chiết xuất từ rau má, 5 loại hyaluronic acid và các dưỡng chất có lợi cho làn da của bạn, giúp cho làn da của bạn được cấp ẩm sâu, cân bằng dầu nhờn, làm dịu da cho mùa hè và chất gel mát lạnh. Công thức Hyalucia độc quyền là một trong những điểm đặc biệt của em serum này nha, giúp cho làn da của bạn được căng mịn, củng cố hàng rào bảo vệ tự nhiên của da và duy trì sự khỏe mạnh của da từ bên trong. Thường thì mình都sẽ sử dụng em này 2 lần một ngày, vào buổi sáng và buổi tối sau cái bước nước hoa hồng. Nhưng ngoài ra nó còn một bí quyết nữa nha các bạn, đó là trước khi make up mình hay sử dụng em này lắm, bởi vì khi mà sử dụng em này xong á, cái da của chúng ta nó căng bóng và nó rất là mịn, và nó khi mà chúng ta make up lên thì cái lớp make up nó rất là glow và nó rất là mịn màng và nhìn nó rất là mướt giống như là baby gì đó. Và sau khi chúng ta xài 7749 bước thần công đại hiệp thì chúng ta nên nói trước. Và sau khi các bạn xài 7749 bước, chúng ta phải đến một cái bước khá là quan trọng, đó là khóa nó lại các bạn. Thì hiện tại Minh Tú đang sử dụng kem dưỡng ẩm này đến từ nhà Anform Vitamin 3 Water Gel. Kem dưỡng Vitamin 3 Water Gel chứa tới 68% hắc mai biển trồng ở núi gì? Thế Hồi không biết đọc, nói chung là nó không biết đọc, ở bên Hàn Quốc á. Mà đặc biệt nha, lá hắc mai biển còn chứa một lượng catechins gấp 7 lần trà xanh, cho tác dụng dưỡng ẩm và nuôi dưỡng làn da tuyệt đối, ngăn ngừa lão hóa rất tốt nữa luôn á. Anform Vitamin 3 Water Gel với kết cấu dạng gel không dầu, không chỉ thấm nhanh vào da mà còn mang lại cảm giác mát lạnh sảng khoái. Ngoài ra thì chứa một cái trữ lượng lớn vitamin C, E, protein, chất xơ và các khoáng chất khác sẽ giúp làn da chúng ta được bảo vệ nè, cấp nước nè, cấp ẩm nè. Và sau khi xài chúng ta sẽ thấy cái làn da của chúng ta nó mướt lên, nó bóng lên, giống như là có một cái màn nước nó bảo vệ gương mặt của chúng ta. Và đặc biệt là sau ngày hôm sau khi mà các bạn dậy, trời ơi, cái làn da nó bóng giống như trong phim Hàn Quốc á, nó bóng mà nó đẹp lắm. Bên cạnh đó con bé này còn giúp làn da chúng ta sáng và ngăn ngừa lão hóa nữa. Sáng da và trắng da nó khác nhau nha các bạn. Trắng da có nghĩa là nó trắng bóc, còn sáng da sẽ giúp cho làn da của chúng ta nó shine hơn, nó căng bóng và nó
Trời ơi, chụp hình ăn đèn lắm, rất là đẹp. Một cái tip nhỏ nữa là nếu như các bạn để cái bộ sản phẩm này nè trong tủ lạnh, xong rồi xức lên, tao nói nó mát mà nó đã ơi là đã. Ngoài ra mà để cho cái dưỡng chất được đi sâu hơn, đi thẩm thấu vào da nhanh hơn á, nên xài thêm máy điện di nữa. Tuyệt vời. Tin tôi đi. Nhìn làn da của tôi nè, 30 mà nhìn như 18 cộng gì đó. Katie Huỳnh Anh nhắn tin là I miss you. Kelly Huyền An, 24 tuổi, đến từ Đà Nẵng. Những cái lời nói mà thiếu hành động là những cái lời nói buông lơi, lời nói trót lưỡi đầu môi. Em hiểu không? Lời nói phải đi song song, tối ngày đi đôi đó. Tao nói song song nhiều khi mày không hiểu đâu. Đi đôi với hành động đó bé. Kelly Huyền An, 24 tuổi, đến từ Đà Nẵng. Tao nói 24 tuổi cho nó trẻ. Trời ơi, tự nhiên cái hôm nay trả lời quá nhiều thứ. Thường ngày mọi người hỏi về ăn kiêng, về người mẫu. Tự nhiên hôm nay ập vô cái hỏi quá trời về tình duyên, sự nghiệp luôn vậy trời ơi. Đang làm skincare luôn đó. Nhưng mà thôi, miễn mọi người vui là được rồi, mọi người vui là tôi vui. Nhưng mà về tình duyên ta nói là tôi vẫn theo chủ nghĩa là thà là gặp đúng người, đợi lâu nhưng phải gặp đúng người. Và cái quan trọng nhất, yêu ai cũng được, nhưng mà phải yêu bản thân của chúng ta. Bởi vì sẽ không ai yêu mình bằng bản thân của mình đâu nha. Nhớ kỹ điều đó. Mình gọi vậy đi. Hy vọng là những chia sẻ này trong vlog này của Minh Tú sẽ giúp ích cho các bạn và sẽ giúp cho các bạn giải trí. Hẹn gặp các bạn trong vlog tiếp theo. Bye bye và xin chào gặp lại. She like a bad when she walk, girl. Do it, do it, do it, do it, do it, do it. Girl, do it, do it, do it, do it, do it, do it. She get to the cash when she walk. She look like a bad when she walk. She get to the cash when she walk. She look like a bad when she walk. Girl, do it, do it, do it, do it, do it, do it. Girl, do it, do it, do it, do it, do it, do it. She get to the cash when she walk.